Đây là em chuột Razer nha các bạn. Mã của nó là Razer Dictator Chroma RZ010121. Dòng chuột của gaming mouse ha. Bên trong em nó đây. Bên trong em nó này. Khách mang qua cho mình đó là bị double click bên chuột phải ha. Bây giờ mình thay switch xong rồi mình coi các bạn xem nha. Double click nha. Ở đây nhận sửa chuột, loa tai nghe các loại, liên hệ mình số điện thoại và Zalo là 0366 824 524. Xin cảm ơn cả nhà.